Có một nữ diễn viên girl lớp Thái mà gia đình sở hữu doanh nghiệp thực phẩm đông lạnh hoạt động hơn 3 thập kỷ, có nhà máy trên khu đất 16 rai và xuất hàng sang nhiều thị trường quốc tế. Nhưng điều thú vị là người bị fandom gọi là tiểu thư tài phiệt nhiều nhất chưa chắc lại là người có nền tảng đáng nói nhất. Hôm nay Unibox từng trường hợp cho các bạn, nhưng chơi theo luật rõ ràng nha. Gia thế khủng chỉ tính những gì có nguồn công khai như doanh nghiệp gia đình, nghề nghiệp của bố mẹ, môi trường giáo dục, người thân nổi bật hoặc tài sản kinh doanh được báo chí nhắc tới. Còn kiểu nhìn nhà rộng, đeo túi hiệu rồi phán chắc tỷ phú thì thôi. Chèo thuyền được, đừng chèo luôn sang phòng đăng ký kinh doanh. Người mở màn xứng đáng nhất là Om Konaphat. Nếu chỉ xem The Secret of Us, bạn nhớ Om là ơn, một cô gái nhìn Falada với cái tem đẩy thuyền tự động mất khả năng suy nghĩ tỉnh táo. Nhưng ngoài đời, background của Om mới là đúng kiểu một tay cầm kịch bản, tay kia cầm luôn báo cáo kinh tế. Theo Review Magazine, gia đình Om sở hữu và vận hành Cetaton Core Ltd, doanh nghiệp sản xuất và xuất khẩu thực phẩm đông lạnh. Website chính thức của Cetaton ghi công ty thành lập từ năm 1992, có vốn đăng ký 30 triệu baht và đặt cơ sở trên khu đất 16 rai bang Nha Trang. Công ty sản xuất nhiều nhóm hàng từ cá đông lạnh, rau củ, trái cây cho đến đồ ăn chế biến sẵn và món tráng miệng Thái. Cetaton còn công khai các thị trường như Mỹ, Thụy Sĩ, Australia, New Zealand, Nhật Bản, Đài Loan, đồng thời sản xuất suất Anh đông lạnh cho các hãng hàng không trong nước. Nghe đồ đông lạnh tưởng lạnh lẽo ha, gia thế này nóng hơn fandom Linh Om lúc có Hin. Mẹ của Om là Kon Narumon, một diễn viên kỳ cựu của Thái Lan, là một bên là doanh nghiệp, một bên là showbiz. Nhưng Om từng kể với Elle Hồng Kông rằng mẹ không dắt thẳng cô vào đoàn phim. Một người bạn của mẹ gửi mẫu thử vai, mẹ chuyển lại rồi Om tự đi audition. Cô còn nói mẹ gần như không cho mẹo nghề gì trước khi buổi thử vai đầu tiên. Ông học kinh tế tại Sri Nakarinwirat University và tốt nghiệp năm 2024. Review cũng từng ghi nhận cô những Good Citizenship Award của trường. Sau đó cô tiếp tục học cao hơn trong lĩnh vực chuyển đổi mới truyền thông và xã hội trong lúc vẫn quay phim và chạy event. Talent Asia còn giới thiệu Om là người sáng lập thương hiệu thời trang Keep Silent. Tên thương hiệu là giữ im lặng nhưng độ phủ của chủ thì không im được nha. Vậy Om có phải sinh ra ở vạch đích không? Nếu xét nền tảng gia đình, rõ ràng cô có điều kiện, network và môi trường tiếp xúc với nhiều người. Nhưng để nói mọi vai được diễn được bê đến tận tay vì gia đình thì chính lời kể của Om lại không ủng hộ điều đó. Rồi tới Liên Liên Khon. Liên Liên sinh ra và lớn lên tại Hồng Kông. Bố của cô là người Hồng Kông, mẹ của cô là người Thái. Cô sống ở Hồng Kông tới khoảng 17 tuổi rồi chuyển về Thái Lan, sau đó học quản trị du lịch tại chương trình quốc tế của Khon Kaen University. Harper Brazza Singapore còn ghi cô sử dụng được tiếng Thái, Quảng Đông, Quan thoại và tiếng Anh. Nghe profile vậy rất có dễ nhiều người tự động gánh nhãn con nhà giàu quốc tế. Nhưng các nguồn đáng tin Uni kiểm tra không cho thấy bố Liên Liên là đại gia nổi tiếng hay gia đình sở hữu tập đoàn khổng lồ. True ID chỉ ghi bố cô làm việc tại Hồng Kông. Cho nên ai nói Liên Liên là tiểu thư tài phiệt từ nhỏ như một sự thật chắc chắn thì Uni xin phép giơ tay chấm hỏi thật to. Nhưng phần đáng nói là nằm ở hiện tại. Ngày 24 tháng 8 năm 2026, Bangkok Business News công bố dữ liệu về 4 công ty mà Liên Liên có tên trong cơ cấu cổ đông. Tổng doanh thu của 4 doanh nghiệp được bài báo cộng lại vượt 344 triệu baht, hoạt động ở các mảng quản lý, công việc giải trí, thời trang, túi xách và thực phẩm và bán. Khoan nha, 344 triệu baht là doanh thu của công ty liên quan, không phải tài sản ròng cá nhân của Liên Liên. Hai khái niệm này trộn lại vào nhau là tài chính khốc tiếng Thái luôn. Trong số đó có Khon Khi, mảng thực phẩm và bánh, cùng các công ty liên quan tới thời trang. Trước đó Liên Liên đã xây thương hiệu Onway Wonder và phát triển kinh doanh đồ ăn Hồng Kông theo công thức gia đình. Sanuk từng đưa tin về cửa hàng Khon Khi Rat của cô mở điểm bán, còn Elle Thái Lan phỏng vấn Liên Liên về việc cô muốn làm kinh doanh từ lâu. Đến cuối năm 2025, Liên Liên còn nói với Vogue Thái Lan rằng một trong những mục tiêu cá nhân của cô đã làm được là mua nhà cho bố mẹ. Đây là điểm Uni thích nhất. Chưa có đủ bằng chứng để gọi cô là thiên kim từ bé, nhưng hiện tại cô đang tự xây lên một hệ sinh thái thương hiệu đủ lớn để chính mình trở thành người có tài sản và sức ảnh hưởng đáng nói. Nói cách khác, có người sinh ra trong gia đình có điều kiện, Liên Liên thì có vẻ đang biến mình thành gia thế cho đời sau. Rồi tới Becky Armstrong. Becky có mẹ là người Thái và bố là người Anh. Tuổi thơ của cô trải qua nhiều quốc gia vì công việc của bố. Cô từng học tại Australia, Thái Lan, New Zealand và Bắc Ireland, rồi quay lại Bangkok. Chính hành trình học quốc tế này khiến nhiều người mặc định gia đình Becky chắc chắn rất giàu. Mà Becky biết người ta nghĩ vậy luôn. Trong cuộc phỏng vấn với Gazia Singapore, cô nói nhiều người nhìn mình như một cô gái đến từ gia đình tốt và được trao sẵn mọi thứ. Nhưng theo Becky, cơ hội nghề nghiệp không tự rơi xuống. Cô vẫn phải đi audition, casting và nhiều lần gần như muốn bỏ cuộc. Chi tiết này rất đáng giữ vì nó giúp phân biệt có môi trường sống quốc tế với thừa kế đế chế. Các nguồn mạnh Uni kiểm tra không xác nhận bố Becky là tỷ phú, chủ tập đoàn hay người thừa kế một cơ nghiệp khổng lồ. Cho nên, video nào nói Becky là tiểu thư tài phiệt Anh Thái rồi chốt luôn giá trị tài sản gia đình bằng một con số cụ thể mà không có hồ sơ doanh nghiệp thì mấy cưng cứ bình tĩnh nha. Điểm đặc biệt của Becky là nằm ở nền tảng quốc tế thực sự ảnh hưởng đến các cô trưởng thành. Gazia ghi nhận cô đi nhiều nơi, khiến mình độc lập hơn và quen với nhiều nền văn hóa.
Song song với diễn xuất, cô còn học đại học từ xa trong lĩnh vực luật, tội phạm học và tâm lý học. Sau thành công của The Gap Series, Becky tiếp tục bước vào hành trình kinh doanh. HL Asia hiện giới thiệu cô với một tư cách nhà sáng lập Becky Entertainment. Nên giống Linh Linh, câu chuyện đang chuyển từ gia đình cho cô nền tảng gì sang cô đang tự xây nền tảng gì cho chính mình. Nhắc đến Becky thì phải nhắc đến Prince Sarocha vì cô là một cú phản đề mạnh nhất của chủ đề ngày hôm nay. Trên màn ảnh, Prince từng đóng vai Khun Sam, một nhân vật có aura tài phiệt đến mức chỉ cần bước vào phòng là người khác muốn chỉnh lại tư thế ngồi. Ngoài đời, Prince không phải là ví dụ điển hình của sinh ra đã ngậm thìa vàng. Trong một cuộc phỏng vấn với GQ Thái Lan, Prince kể bố cô là giáo viên và gia đình mình khá nghiêm về chuyện học. Cô từng cố học thật tốt để lấy học bổng vào đại học vì muốn giảm gánh nặng tài chính cho bố mẹ. Visual đúng là có thể lừa người. Khun Sam bước xuống xe như chuẩn bị mua công ty đối thủ, còn Prince thời đi học lại đang tính học bổng để đỡ tiền nhà. Prince tốt nghiệp ngành quan hệ công chúng và truyền thông doanh nghiệp tại Rangsit University. Những nguồn tiểu sử và phỏng vấn về cô cũng nhiều lần nhắc tới quá trình tự lập và làm việc từ sớm, cho nên gọi Prince là nữ tài phiệt girl love vì vai diễn. Túi hiệu hay Met Gala thì vui trong fandom, nhưng biến meme đó thành thông tin gia thế thật thì là sai. Mà nghịch lấy là đẹp, người không sinh ra trong một đế chế xa xỉ lại có thể bước vào sân khấu thời trang lớn nhất thế giới và tự tạo ra giá trị thương mại khổng lồ cho tên tuổi của mình. Đây mới là kiểu từ không có gia thế, tự làm mình thành có gia thế, khiến Uni nghe thấy đã. Nam Tan Tiffany cũng là trường hợp bị gắn nhãn với nhà có số má, nhưng theo một kiểu khác. Nam Tan là em gái của Narupadin, cầu thủ bóng đá chuyên nghiệp từng thi đấu cho đội tuyển Thái Lan và Brugiam United. Trong cuộc phỏng vấn với Legend, Nam Tan kể bố cô rất nghiêm túc về kỷ luật ăn uống và lối sống của anh trai vì theo thể thao chuyên nghiệp, nhưng bố mẹ luôn ủng hộ con cái đi theo con đường mình muốn. Đây không phải bằng chứng cho một gia đình tại Việt, nó chỉ cho thấy gia đình đã có một thành viên nổi tiếng trong thể thao trước khi Nam Tan bùng nổ với girl love trong Pluto. Nam Tan học biểu diễn rồi tiếp tục học cao hơn trong lĩnh vực nghệ thuật biểu diễn. Cô từng nói mình không sinh ra trong một tài năng đặc biệt nào, cả cô và anh trai đều phải rèn luyện kỹ năng rất nhiều. Nhà có người nổi tiếng không đồng nghĩa với người còn lại sẵn sàng cấp được hào quang. Anh cô đá bóng giỏi không truyền nghề qua wifi cho em gái được đâu. Vậy rốt cuộc Trâm Anh thấy việc của dàn girl love Thái là thật hay chỉ là filter của fandom? Câu trả lời là cả hai. Ôm là trường hợp bằng chứng rõ ràng nhất cho nền tảng gia đình vừa kinh doanh vừa showbiz. Gia đình có doanh nghiệp tồn tại từ năm 1992, mẹ là nữ diễn viên lâu năm, bản thân cô học kinh tế rồi xây thương hiệu riêng. Nếu cần một cái tên gần với chữ thiên kim nhất trong nhóm ngày hôm nay thì Ôm là ứng viên mạnh. Becky có nền tảng quốc tế và điều kiện giáo dục đáng chú ý, nhưng chưa có bằng chứng mạnh cho một đế chế gia đình như fandom hay tưởng tượng. Liên Liên thì chưa đủ căn cứ để gọi là tiểu thư tài phiệt từ nhỏ, nhưng hiện tại có nhiều dấu vết doanh nghiệp rất mạnh và mang tên chính mình. Nam Tan có gia đình kỷ luật và anh trai nổi tiếng trong thể thao, còn Finn gần như là cú tác nhẹ vào định kiến visual bằng gia đình giàu. Và đây là phần Uni muốn các bạn nhớ nhất. Trong fandom girl love, rất nhiều người soi đồng hồ, xe, túi, nhà, rồi từ 3 tấm ảnh ghép lại thành một gia phả tài chính dài hơn kịch bản phim. Vui thì được, nhưng khi nói về người thật, tiền thật và gia đình thật, cái gì có hồ sơ thì nói, cái gì không có thì để chế độ nghe đồn thôi nha. Bởi vì có một thứ còn thú vị hơn chuyện ai sinh ra giàu, đó là nhìn cách một thế hệ nữ diễn viên girl love đang biến độ nổi tiếng thành doanh nghiệp và thương hiệu. Họ mở công ty quản lý, làm thời trang, kinh doanh thực phẩm và mở rộng ảnh hưởng quốc tế. Có người nhận một bệ phóng đẹp từ gia đình, có người tự đóng gạch làm bệ phóng cho mình. Và vài năm nữa, biết đâu câu hỏi không còn là bố mẹ họ giàu cỡ nào mà thành đế chế do họ xây lớn tới đâu. Còn Uni thì vẫn đang xây đế chế của mình bằng từng lượt đăng ký. Mấy cưng thấy ai trong danh sách này có background làm mình bất ngờ nhất thì comment xuống dưới. Nhớ nha, chèo thuyền bằng hint thì được, chèo gia thế bằng tin đồn thì Uni quay lại thuyền liền.